Thưa các bạn, hiện giờ thì mình đang đứng ở trên một cái con đường làng, xung quanh thì nghe tiếng chó sủa, tiếng gà kêu rất là dân dã. Giờ mình đang đứng chờ một anh người quen mình có hẹn trước ở đây. Chào anh. Anh làm quen với khán giả, anh tên gì anh? Em tên Chính ạ, Trần Văn Chính ạ. Anh Chính hả? Dạ. Bây giờ bữa nay nhà anh Chính là hai anh em mình có hẹn nhau là bữa nay mình đi đặt đổ cái đáy anh. Dạ. Cái đáy đặt trên sông rồi thôi anh. Dạ, đúng rồi. Bây giờ em nhà anh đổ rồi tụi em lội theo anh chút ha. Rồi em mời anh đi. Đây, bây giờ mình sẽ đi theo chân anh Chính đó các bạn. Anh Chính đi đổ cái đáy trên sông. Ở vùng này thì người dân ta đặt cái đáy trên sông. Đặt tôm, cá. Bây giờ mình theo chân anh mình đi. Đây là cái đáy trên sông. Để mời các bạn quan sát. Bây giờ là nước đang ròng sát xuống, cho nên là bây giờ thì nước nó vừa đứng lại chuẩn bị lớn, người ta bắt đầu đổ đáy. Cái đấy có một cái rất là hay các bạn, là mỗi người dân ở đây thì người ta sẽ đăng ký một cái khúc sông khoảng 1 km gì đó, tức là chỉ được đặt một cái đáy này thôi, những người khác thì không được đặt. Bởi vì nếu mà đặt nhiều quá thì nó không có cá, không có tôm cá. Một người đăng ký khoảng gần km gì đó thì mình sẽ được đặt một cái đáy này. Đây chúng ta đang quan sát anh Chính đang dở. Ở đây thường dính cá gì anh? Cá bống, cá kèo, tôm luôn ạ. Cá bống, cá kèo, tôm hả? Này cái đáy này cái đáy loại nhỏ, đặt ở trên sông đó các bạn. Còn những cái đáy mà đặt trên sông lớn thì cửa ra biển rất là lớn. Hôm nào có dịp sẽ giới thiệu với các bạn cái đáy loại đó. Cá nhiều không anh? Này, chúng ta thấy anh đang đổ cái đáy trên sông. Chúng ta chờ đợi xem có tôm có cá gì không. Mình đặt được mấy cái đáy này anh? Dạ, em đặt được 2 cái ạ. 2 cái là mình phải đăng ký bao xa? 500 thước ạ. Mình chỉ 500 thước một cái. Là trong khoảng 500 thước đó là không có người khác đặt phải không? Đây, cuộc sống của những người dân ở đây thì họ làm vuông, rồi nuôi tôm, nuôi cua, đặt đáy ở dưới sông. Cuộc sống vùng quê rất là thanh bình đó các bạn. Đây, cái đáy chúng ta thấy anh đặt xong anh tiếp tục cột cái đuôi đáy lại và anh kéo ra. Bây giờ chúng ta sẽ chờ đợi xem anh lên để coi có cá mắm gì không. Hôm nay chắc phải xin anh luôn những cái cá mắm đổ được hôm nay thì xin anh chúng ta sẽ chế biến món ăn luôn. Bữa nay đổ được cái gì tặng hết cho tụi em nghe anh Chính. Thường vô nước là cá nhiều không anh? Vô con nước thì kiếm được ít đồ ăn ạ. Hôm nay theo lời anh Chính là ngay con nước kém cho nên là nó không có cá tôm nhiều. Ngay con nước thì cá tôm sẽ chạy nhiều hơn. Cho tụi em xem được cái gì anh? Đây chúng ta quan sát thấy những ít tôm thôi, vài con tôm, cá bóng. Còn một cái kia đặt sao anh? Cái kia em đặt ở dưới kia. Chút mình chạy mình dỡ luôn ha. Dạ. Đây. Tôm bạc, cá nhỏ. Không ngay con nước anh. Dạ. Nếu mà ngay con nước thì chắc có lẽ nó sẽ chạy nhiều hơn ha. Thì bây giờ mình theo chân anh Chính mình tiếp tục đi đổ những cái đáy khác các bạn. Đi anh ha, cho em theo nha. Dạ. Rồi, chúng ta theo chân anh Chính.
Đây chúng ta đang quan sát anh Chính bắt đầu đi xuống sông rồi dở cái đáy thứ hai. Vậy là còn nữa hả anh Chính? Ủa sao nãy nó có 2 cái hả? À, 2 cái ở trên, 2 cái ở dưới. 4 cái, cái 500 m thì 4 cái này 2 cây số. Đặt hai bên của dòng chảy các bạn ạ. Hồi nãy cái kia thì chúng ta thấy đặt bên trái, còn bây giờ thì đặt qua bên phải. Ủa anh không lấy cái xô xuống hả? Nên chúng ta đang theo chân những người dân quê, họ đi đặt đáy ở trên sông, cũng ít tôm cá thôi, nhưng vào con nước thì những người dân ở đây thì họ nói là có cá rất nhiều. Hôm nay thì vô tình là ngay con nước kém nên là ít cá. À cái đó nó rời hả anh? Có không anh? Không có. Có thì sao? Vậy là mình đặt lại. Cái này là không có tôm cá gì. Thưa các bạn, bây giờ thì chúng ta tiếp tục theo chân anh Chính để đi dỡ đục. Đây là cái đục thứ 3, thứ 4 gì rồi, anh đang dỡ. Đây chúng ta thấy những cái đục đang đặt trên sông. Nãy giờ chúng ta phải di chuyển một cái đoạn là cũng cỡ hơn 500 m. Tức là chúng ta phải đăng ký, ở đây là phải đăng ký một khúc sông để mà mình đặt đục, người khác không có đặt. Cái này ở đây gọi là cái đáy anh, cái đáy. Mình thì mình quen gọi là cái đục. À, có một cái đoạn rời ha. Thấy cũng có rác nhiều chứ cũng ít cá. Không ngay con nước kém. Cá mắm vậy không anh? Có đấy. Chúng ta đang quan sát anh Chính tiếp tục đổ những cái đục, những cái đáy. Mình quen miệng gọi là cái đục. Những cái đục là theo mình là những cái đục thì nó nhỏ nhỏ, nó cũng giống như vậy nhưng mà đặt ở những cái kênh rạch nhỏ. Còn đây lớn hơn thì gọi là cái đáy. Có cá mắm nha, có cá tôm không anh? Có ít hả? Ta phải đổ rồi xong người ta mới lựa phải không? Không có cá kìa. Con rắn. Rắn anh. Con đảng. Anh lại tiếp tục đặt trở lại. Đây tiếp tục cái đáy tiếp theo.
không nghe con nước các bạn, không nghe con nước thì nó sẽ có ít cá tôm hơn. Cái đáy nó sẽ có một cái khớp rời, cái này có nè. Có không anh? Chưa biết hả? Rồi chúng ta đang quan sát tiếp tục, anh đang dỡ những cái đục tiếp theo, những cái đáy tiếp theo. Có cá không anh? Cái nào cũng được, ít ít cũng có lý à. Mình đi có không ngang nước, ngang nước chắc cá nhiều. Rồi bây giờ thì mời các bạn cùng chờ đợi anh Chính đi đổ những cái đáy xong rồi chúng ta sẽ xin anh ít cá này, chúng ta sẽ làm cái món. Mời các bạn cùng chờ đợi. Bây giờ chúng ta sẽ theo chân anh Chính tiếp tục đi đổ những cái đáy. Mời các bạn cùng chờ đợi để xem cái thành quả hôm nay như thế nào. Theo mình thì chắc có lẽ cũng không có nhiều lắm, lý do là nó nghe con nước kém, không nghe con nước cá tôm đi, cho nên hơi ít cá, nhưng mà các bạn cùng chờ đợi. Thưa các bạn, đây là thành phẩm nãy giờ lội theo anh Chính dỡ mấy cái đáy, bởi vì nghe cái nước kém nó không có chạy cá cho nên chỉ được ít cá tôm thôi. Ở đây sản phẩm này anh Chính ăn cho tụi mình, đến chút xíu nữa mình sẽ xử lý bằng một cái món ăn, mời các bạn cùng thưởng thức. Em cảm ơn anh Chính nhiều nha. Cái này cho tụi em ha. Cảm ơn nhiều lắm. Rồi mời các bạn đi về cùng chế biến nè. Thưa các bạn, bây giờ thì cái món cá mà anh Chính sáng nay đổ đáy đã xong. Rồi về mình đã xin anh Chính cho mớ cá này về. Bây giờ là hai thím cháu, mình mượn nhà một người quen, có hai thím cháu đang chuẩn bị ăn cơm. Mà các bạn thấy có hai chén cơm đang chờ mình nữa. Chút xíu nữa mình sẽ vô. Bây giờ các bạn mời các bạn cùng thưởng thức cái món cá kho khô, những con cá sáng, cá tôm mà sáng các bạn. Bây giờ kho khô cộng với nấu canh chua, bữa cơm rất là ngon lành từ những con cá mà chúng ta đã đổ đáy khi sáng. Giới thiệu với các bạn thím Kiều và cháu Minh, thím cháu. Anh với thím làm trước là chút xíu em vô. Đói rồi. Đây bữa cơm rất là dân dã, từ những con cá mà mình đặt từ cái đáy ở dưới sông sáng các bạn. Nếu các bạn có một lần về đây, mời các bạn hãy đến với ở đây là xã Vĩnh Hậu A, ấp 17 ha anh Minh. Ấp 17 đúng rồi. Ấp 17 xã Vĩnh Hậu A. Chúng tôi sẽ giới thiệu với các bạn những người dân địa phương nơi đây có rất nhiều cách để kiếm cá, và trong đó có cái đặt đáy. Và đặc biệt các bạn, sáng nay là chúng ta vì nghe con nước kém cho nên là không có cá nhiều. Còn nếu như về đúng con nước là cá tôm rất là nhiều. Mình sẽ giới thiệu với các bạn sẽ được tự tay đi đổ đáy, rồi chế biến những món ăn từ những con tôm cá mình bắt được đó ở trên sông. Đây, món ăn rất là dân dã, canh chua, cá kho khô, tuyệt vời, cơm nóng, ớt cay. Thưa quý vị các bạn, chương trình lần này xin được tạm dừng tại đây. Xin được hẹn lại quý vị các bạn chương trình kế tiếp. Và quý vị các bạn hãy đăng ký kênh Mình Tây Quê Tôi, và share và like để có thể thưởng thức được những món ăn ngon, những nếp sống rất là thú vị của người miền Tây. Bây giờ thì xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn. Bây giờ thì mình xin phép được bắt đầu thưởng thức cái món cá đặt đáy từ sáng nay. Xin chào và hẹn gặp lại.